Rồi, xin chào anh em đã quay trở lại với kênh YouTube của Rock F2P nha. Và hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại với tựa game Call of Dragon nha anh em. Các bạn nào mà quan tâm về tựa game này thì các bạn có thể ấn vào kênh YouTube của Rock F2P và các bạn tìm đến mục danh sách phát. Thì mình cũng đã có một cái danh sách phát cho tựa game này rồi, để các bạn không bỏ lỡ bất kỳ một video mới nào về cái tựa game tôi nghĩ là cũng rất là tiềm năng trong tương lai. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn hướng dẫn cách chơi vị tướng Ba Kha. Đây sẽ là vị tướng bộ binh đồn trú kỹ năng. Bên cạnh việc mà các bạn có thể sở hữu Ba Kha bằng cách là chọn tộc Làng Mạc Hoang Vu khi bắt đầu game ấy, thì các bạn có thể sở hữu vị tướng này bằng cách là mở rương vàng nha. Khi các bạn mở rương vàng cũng sẽ có cái tỷ lệ ra vị tướng bộ binh này. Nhận xét về vai trò của Ba Kha ở trong game thì hiện tại Ba Kha theo như mình đánh giá đây là một vị tướng tím bộ binh có lẽ các bạn sẽ phải sử dụng khá là nhiều, bởi vì ngoài vị tướng này ra thì ở bộ binh tím ấy các bạn không còn một con tướng nào khác. Có một vị tướng cam nữa là Gawood và một con tướng nữa là con Madeline, thì đều là hai con tướng cam mình nghĩ là khá là đắt đỏ và chưa chắc các bạn đã có thể lên được, nên Ba Kha trở thành cái vị tướng bộ binh tím tốt nhất trong đội hình của các bạn. Về vai trò thì Ba Kha sẽ là một vị tướng đồn trú kỹ năng và các bạn có thể sử dụng Ba Kha để phòng thủ thành phố được. Thì đối với chiêu thức đầu tiên chúng ta sẽ có là thịnh nộ vuốt xám. Các bạn sẽ có một chiêu đánh cận chiến, chi phí nộ là 1000. Các bạn sẽ gây sát thương lên quân đoàn mục tiêu và sẽ nhận được cái hiệu ứng là xung phong hàng ngang. Quân đoàn của Ba Kha sẽ gây sát thương thêm 20% trong 4 giây. Loại sát thương sẽ là loại sát thương vật lý. Với việc tăng sát thương lên 20% thì các bạn sẽ tăng cả sát thương tấn công, rồi sát thương phản đòn và cả sát thương kỹ năng của những con tướng đi phụ với Ba Kha nha. Thì đối với chiêu này ấy, Ba Kha sẽ trở thành một vị tướng kết hợp cực kỳ tốt đối với Nika, khi mà Nika cũng sẽ có chiêu 1 gây sát thương kỹ năng. Nhưng mà nếu các bạn kết hợp với Gawood hoặc là Madeline ấy, thì chiêu này nó sẽ không phát huy tác dụng nha. Khi mà cả hai vị tướng bộ binh mình vừa nói ấy, thì cái chiêu 1 của họ đều không gây sát thương. Đến với chiêu 2 các bạn sẽ có một chiêu là nhiệt huyết sôi sục. Attack vật lý của đơn vị bộ binh trong quân đoàn sẽ tăng 10% và dép tăng 10%. Một chiêu cung cấp chỉ số thì mình thấy cũng bình thường thôi, không có cái gì quá nhiều để nói về chiêu này. Đến với chiêu 3 chúng ta sẽ có chiêu là tiếng gầm đáng gờm. Khi bị tấn công bằng đòn tấn công thường thì sẽ có 10% xác suất gây hiệu ứng u sầu cho đội quân mục tiêu, khiến chúng trong 4 giây tiếp theo giảm tấn công đi ở cấp độ tối đa ấy, là 25%, và hiệu ứng này có thể kích hoạt mỗi 10 giây một lần. Đối với chiêu thứ tư là bền gan vững chí, thì mỗi khi mà các bạn đồn trú tại thành phố và thành trì thì sát thương kỹ năng tướng mà quân đoàn đồn trú phải chịu ấy, các bạn sẽ giảm đi cấp độ tối đa là 15%, và các bạn sẽ được tăng cái hiệu ứng trị liệu nhận được thêm 15%. Thì đối với cái chiêu này thì các bạn sẽ chỉ thật sự có tác dụng khi mà kết hợp Ba Kha với lại con Gawood để mà đi phòng thủ thành phố hoặc thành trì mà thôi. Còn nếu mà các bạn kết hợp với những vị tướng khác ngoài Gawood ấy, thì các bạn sẽ không thật sự tận dụng tối đa được cái thưởng hồi máu 15% này. Nếu mà các bạn cộng cái bảng tài năng ấy mà có cái khả năng hồi máu thì thực ra nó cũng sẽ có tăng được một ít, nhưng mà nó sẽ không được tối ưu ấy. Với lại ngoài ra còn có một đặc điểm nữa, đó là khi mà các bạn đồn trú thành phố hoặc thành trì ấy, nếu mà các bạn hồi máu quá nhiều thì quân của các bạn ấy nó sẽ tiếp tục nó quay trở lại đánh nhau, thì điều này sẽ khiến các bạn bị thương nặng cũng như là chết nhiều hơn nha. Các bạn cứ hình dung như kiểu là binh lính nó bị thương nhẹ đúng không? Đáng ra nó sẽ không đánh nhau nữa, thì các bạn lại hồi máu lại thì nó lại bị đem ra để đánh nhau, sau đánh nhau lại bị thương nặng hoặc nó bị chết, kiểu như vậy đó. Và cuối cùng là chiêu chuyên môn của Ba Kha, quyết đánh quyết định. Khi quân đoàn của Ba Kha còn ít hơn 50% đơn vị thì họ sẽ có xác suất 50% khiến mục tiêu xuất huyết khi phản đòn, và hiệu ứng xuất huyết này sẽ gây sát thương mỗi giây trong vòng 3 giây với loại sát thương là sát thương vật lý, chỉ số sát thương là 200. 200 ở đây ấy là 200 mỗi giây nha. Như vậy thì cái chiêu này sẽ gây được 600 sát thương. Tuy nhiên nó sẽ chỉ kích hoạt khi Ba Kha còn dưới 50% máu mà thôi. Và các bạn đánh đồng ấy hay các bạn đồn trú thì cái chiêu này nó đều có tác dụng hết. 50% xác suất ấy thì thực ra khá là cao đó anh em, tại vì mỗi giây ấy các bạn sẽ đánh thường một lần, thì gần như là cứ 2 giây là thường cái chiêu này nó sẽ kích hoạt được một lần. Nhưng mà lưu ý ấy, đó là ví dụ mà có nhiều đội quân ấy cùng tấn công Ba Kha thì sẽ chỉ có một đội quân là bị dính cái hiệu ứng xuất huyết này mà thôi. Ví dụ như 3 đội quân cùng tấn công đúng không, thì chỉ một đội quân bị dính. Đấy là một. Thứ hai nữa ấy, đó là không bao giờ có cái chuyện mà cái chiêu này nó sẽ kích hoạt 2 lần trong một lượt nha. Giống kiểu như mình vừa nói ấy, ví dụ 3 đạo quân tấn công ấy thì chắc chắn chỉ có một đạo là bị xuất huyết, hoặc là 10 đạo quân tấn công ấy thì cũng sẽ chỉ có một đạo bị xuất huyết mà thôi, chứ không thể có 2 đạo bị xuất huyết được. Tuy nhiên ấy, khi mà 10 đạo quân tấn công đúng không, thì ở cái giây đầu tiên đi là cái đạo quân số 1 bị xuất huyết này, thì đến cái giây thứ hai 10 đạo quân lại tấn công thì
tỷ lệ 50% mà nó rất là cao anh em. Thì như vậy sẽ đến cái đạo quân số 2 nó bị xuất huyết nha anh em. Đây là một cái điểm khá là đặc biệt và cũng có thể nói là cái điểm mạnh nhất và thú vị nhất của Ba-Kha trong bộ kỹ năng. Về kết hợp tướng ấy thì có thể nói Ba-Kha Nika chính là cái lựa chọn mà anh em nên hướng tới khi mà quyết định chơi vị tướng tím bộ binh này. Bởi vì bản thân của Nika ấy đã có chiêu 1 gây sát thương kỹ năng rất là tốt. Nếu mà anh em sử dụng để đánh open field, để rally cũng như là để đánh quái thì mình thấy cái combo này đều rất là phù hợp với các bạn. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể sử dụng Ba-Kha với Madeline để làm một cặp tăng ở trên đồng, hoặc là các bạn sử dụng để đồn trú cũng được. Nhưng mà nếu mà muốn đánh Ba-Kha ở vị trí tăng ấy thì mình tin là chúng ta sẽ dùng Madeline đi chính để lấy cái bảng tài năng sinh tồn cũng như là cái khả năng búp giáp hơn là cái khả năng tăng sát thương kỹ năng của Ba-Kha. Và lựa chọn cuối cùng mà các bạn có thể kết hợp với Ba-Kha để đánh bộ binh ấy, đó là chúng ta có thể sử dụng kết hợp với Gawood. Gawood thì các bạn sẽ mở chìa khóa vàng được ấy, nên là mình nghĩ là nhiều bạn sẽ có vị tướng này hơn là Madeline. Thì khi các bạn kết hợp Ba-Kha với Gawood ấy thì cũng tương tự như Madeline, thì các bạn nên cho Gawood đi chính. Đó, thì như vậy các bạn sẽ tận dụng được cái bảng tài năng sinh tồn hồi máu này. Về bảo vật cho Ba-Kha thì chúng ta sẽ có rất là nhiều lựa chọn nha. Thứ nhất là các bạn có thể sử dụng nhật ký của cựu binh, nó sẽ tăng tấn công bộ binh và tấn công đội quân. Ngoài ra thì khi các bạn bật bảo vật này, các bạn sẽ được tăng sát thương thường 60%. Đó. Tiếp đó anh em có thể sử dụng là mặt nạ này. Mặt nạ thì khi mà các bạn kích hoạt để khiêu khích khi mà đánh Behemoth ấy, hoặc là đánh những con sinh vật hắc ám hay là quái ở trên bản đồ ấy, thì lúc đó các bạn sẽ có cái tỷ lệ kích hoạt cái chiêu chuyên môn của Ba-Kha nhiều hơn. Tại cái chiêu chuyên môn Ba-Kha là sẽ chỉ kích hoạt khi các bạn gây sát thương phản công mà thôi. Món bảo vật tím tiếp theo mà các bạn có thể lựa chọn đó là gươm đồ tể nha. Các bạn có thể gây sát thương lan tối đa lên 3 quân đoàn địch theo hình vòng cung phía trước. Một món bảo vật cũng khá là thú vị và mình hay sử dụng cho những vị tướng bộ binh ấy, đó là các bạn có thể sử dụng nhẫn băng giá. Mặc dù nhẫn băng giá sẽ tăng đép của đơn vị phép thuật, tức là nó kiểu nó sẽ không giúp cho Ba-Kha khi mà cầm bộ binh lắm. Nhưng mà cái bảo vật này khi mà các bạn kích nộ ấy, các bạn có thể nhận được cái hiệu ứng đình chỉ quân đoàn trong tối đa 5 giây. Thì ví dụ như bên địch đang rất là đông đi, rất là nhiều đạo quân đang swarm, đang tấn công Ba-Kha, các bạn trở nên bất tử trong 5 giây thì nó sẽ câu giờ và khiến cho team địch bối rối khá là tốt. Tiếp đó là đến với những món bảo vật huyền thoại, thì thật sự là đối với con game Call of Dragon này, bảo vật huyền thoại là cái vô cùng là đắt đỏ anh em. Nhưng mà đây mình vẫn sẽ đưa cho anh em những cái lựa chọn để các bạn tham khảo. Chúng ta sẽ có đầu tiên là đuốc hồn xương, sẽ được tăng đép của đơn vị bộ binh và đép đội quân lên này. Thì khi mà các bạn kích hoạt cái món bảo vật này, các bạn sẽ được cấp 600 điểm nộ và các bạn sẽ khiêu khích 5 quân đoàn xung quanh tấn công các bạn. Thì đối với cái món bảo vật này ấy, các bạn có thể kích được cái chiêu chuyên môn của Ba-Kha và các bạn sẽ gây rất là nhiều sát thương ở trên open field. Tiếp theo chúng ta có là vực thẳm rồng, tăng attack của đơn vị bộ binh và attack đội quân, gây sát thương lên quân đoàn đã chọn với cái hệ số sát thương vật lý là 2000 này. Và nếu mà các bạn đánh bại mục tiêu thì các bạn sẽ tiếp tục tăng cái attack vật lý lên thêm là 16% trong 6 giây. Đối với áo giáp vảy rồng ấy thì các bạn sẽ được tăng HP đơn vị ở bộ binh và HP đội quân. Tuy nhiên thì món này thiên về tăng cơ nhiều hơn. Nói chung là mình nghĩ là mặc cho Ba-Kha cũng được, nhưng mà không phải là món mà các bạn cần quá tập trung ấy. Các bạn cũng có thể sử dụng búa chiến Greyma cho con Ba-Kha này với khả năng gây sát thương cho tối đa 4 quân đoàn trong vòng tròn được chỉ định. Nó hệ số sát thương là 1600 này. Và đồng thời thì quân đoàn kẻ địch sẽ bị choáng trong 2 giây. Thì đây cũng là một món bảo vật rất là ngon, vừa có đam vừa có CC. Chúng ta có một cái món bảo vật để cho Ba-Kha đồn trú nữa, đó là hơi thở của rừng nha. Các bạn sẽ được tăng attack quân đoàn đồn trú và đép đội quân. Và khi mà bạn sử dụng cái bảo vật này là đội trưởng quân đoàn đồn trú của thành phố hoặc thành trì ấy, thì sẽ cấp ngẫu nhiên cho quân đoàn của bạn một trong các hiệu ứng sau trong mỗi 30 giây chiến đấu, như là trị liệu một lần mỗi 2 giây này, rồi cấp cường tráng tăng máu và loại bỏ debuff. Tuy nhiên những cái món bảo vật mình vừa nói cho anh em ấy, nó đều là những món bảo vật huyền thoại khá là đắt và bắt buộc các bạn phải chơi event. Thì mình sẽ đưa cho anh em một số món bảo vật mà mình nghĩ là cây nhà lá vườn và sẽ phù hợp với nhiều người chơi hơn. Đầu tiên có thể kể đến là nanh Askari. Đây là một món bảo vật và các bạn có thể mở bằng cái chìa khóa được. Và cũng có thể nói là món bảo vật ngon nhất ở trong cái chìa khóa rồi. Các bạn sẽ được tăng chỉ số đép đội quân. Tổng chỉ số đép được cung cấp bởi món bảo vật này rất là cao. Và khi các bạn kích hoạt ấy, thì các bạn sẽ gây sát thương lan lên cho những đội quân ở trong cái vòng tròn nữa. Thì Ba-Kha vốn đã là một vị tướng tay ngắn rồi đúng không? Các bạn tiếp cận được mục tiêu, sau đó các bạn bật cái món bảo vật này lên thì sát thương đầu ra khá là ổn. Vòng tròn cũng tương đối rộng để các bạn gây sát thương.
Món bảo vật tiếp theo mà mình đánh giá là cũng phù hợp với Ba Kha và mình nghĩ là nó cũng sẽ kinh tế hơn, đó là cái Xuân Tĩnh Mịch nha. Các bạn sẽ tăng attack của bộ binh này và các bạn được tăng tấn công đội quân. Thì khi các bạn kích hoạt món bảo vật này, các bạn sẽ gây sát thương lên cho 3 quân đoàn địch trong cái hình vòng cung trước mặt với hệ số là 1006. Đồng thời thì làm chậm tốc độ chạy của kẻ địch đi 20% trong 10 giây. Các bạn vừa có sát thương vừa có CC mềm. Đó thì hai cái món bảo vật mình vừa nói cho anh em ấy thì nhìn chung mình đánh giá là nó gọi là ở cái mức xài được, đúng không? Chứ còn nếu mà anh em có cái búa chiến này thì rõ ràng là ngon hơn Xuân Tĩnh Mịch rất là nhiều, vừa làm choáng và sát thương rất là tốt. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với bảng tài năng của Ba Kha. Thì ở đây mình có cộng cho các bạn một cái bảng tài năng mà hiện tại mình nghĩ là tốt nhất cho Ba Kha rồi, và các bạn có thể sử dụng với đa số những vị tướng bộ binh khác đều được. Thì anh em có thể pause lại để cộng cái bảng tài năng như này. Thì ở đây Ba Kha là một vị tướng bộ binh mà vai trò của bộ binh trên open field ấy thì đa số sẽ là tăng cơ, nên chắc chắn các bạn sẽ muốn lấy cái điểm sẵn sàng ra trận này. Các bạn sẽ có 8% cơ hội tung ra phản đòn khi bị trúng đòn đánh thường. Tiếp đó là điểm điềm tĩnh. Khi mà bạn sử dụng kỹ năng nộ ấy, các bạn sẽ nhận được cái hiệu ứng búp là ẩn nấp. Các bạn sẽ được tăng đép thêm 4% trong 3 giây, sẽ giúp Ba Kha bổ sung một chút về cái mặt trâu bò của mình nha. Ở đây các bạn cũng có thể thấy là mình cũng không tập trung lấy quá nhiều về cái điểm nộ, tại vì vốn những vị tướng bộ binh ấy các bạn sẽ rất là khó để có thể tiếp cận được để mà đánh thường, để mà hồi nộ nha. Nên là mình sẽ tập trung nhiều hơn vào cái khả năng tăng sát thương phản đòn, cũng như là ở bên này mình sẽ tập trung vào cái khả năng trâu bò khi các bạn sẽ chịu ít đi 75% sát thương khi bị bao vây. Ở trong con game Khô Dragon này ấy, các bạn nếu mà đánh gần ấy thì mới tính là bao vây nha, mà còn nếu mà đánh xa thì nó cũng không có được tính là bị bao vây nha. Trong bộ skill của Ba Kha ấy cũng không có khả năng hồi máu, nên là mình cũng không lấy những cái điểm tăng cái hiệu ứng trị liệu của quân đoàn nhận được. Bảng tài năng thứ hai của Ba Kha ấy thì mình sẽ mang cho các bạn một cái bảng tài năng mình nghĩ là khác biệt khá là nhiều so với cái bảng tài năng đầu tiên. Cái bảng này thì sẽ thiên về Ba Kha tấn công hơn, và mình cũng nghĩ là chúng ta chỉ có thể sử dụng bảng này thích hợp trong những cái trường hợp mà các bạn kiểu đánh solo 1-1 đấy. Thì thường các bạn solo 1-1 như vậy, kiểu đi book công trạng các thứ thì ok. Thì với cái bảng tài năng này thì thay vì chúng ta tập trung về thủ, chúng ta sẽ tập trung vào công nhiều hơn và sẽ lấy nhiều hơn về cái nhánh kỹ năng. Ở cái điểm cuối cùng là ham muốn giết chóc, thì cứ mỗi khi các bạn gây kỹ năng nộ ấy thì các bạn sẽ gây thêm sát thương kỹ năng tướng, hệ số là 60 ở đây. Thì chúng ta sẽ lấy cái điểm này thay vì điểm động vật trong lồng. Đối với điểm động vật trong lồng ấy thì các bạn sẽ phải gây sát thương kỹ năng nhiều lần, thì mỗi lần các bạn mới được tăng là 0.5 sát thương, tối đa 8%. Như mình đã nói đó là bộ binh thì thường các bạn cũng sẽ không tập trung quá nhiều với khả năng hồi nộ ấy, nên là mình cho là cái đánh tài năng ở trên sẽ ok hơn đối với những bạn mà thích đánh Ba Kha theo hướng là nhiều đam. Chỗ này thì còn dư một điểm, nếu mà là mình thì mình sẽ cộng vào chỗ điệu nhảy động viên này, đúng không? Khi các bạn bị tấn công các bạn sẽ có cơ hội được hồi thêm một ít nộ. Thì đối với mục pet ấy, đây là một cái mục mình nghĩ là rất là tốn kém và mất nhiều thời gian để các bạn xây dựng được một con thú cưng hoàn chỉnh. Và thú cưng kết hợp tốt nhất đối với Ba Kha chúng ta sẽ có là thằn lằn độc nha. Với nội tại của thằn lằn độc ấy, cứ mỗi khi mà các bạn bị tấn công bởi một đòn tấn công thường thì các bạn sẽ có xác suất 15% gây cái hiệu ứng phản độc lên trên mục tiêu và sẽ gây sát thương vật lý. Thì đây là một con pet mà mình nghĩ là sẽ có cái sự tương tác rất là tốt đối với chiêu chuyên môn của Ba Kha. Còn một số con pet khác cũng phù hợp với những hệ tướng tăng, như là con gấu băng tuyết ấy với lại con gấu sọc vàng. Thì thực ra hai con gấu đấy cái thiên phú của nó lại kết hợp không thật sự tốt với Ba Kha anh em ạ. Nó lại thích hợp với kiểu Gargut với lại Madeline hơn. Nên là nếu mà anh em chơi Ba Kha đi chính thì tôi nghĩ là các bạn nên sử dụng với con thằn lằn độc này là ok. Còn không thì các bạn có thể sử dụng với bất kỳ một con pet nào mà có cái hiệu ứng mà các bạn nghĩ là thú vị trong bộ skill đều được. Như vậy thì video hướng dẫn cách chơi vị tướng Ba Kha tựa game Khô Dragon của mình đến đây là kết thúc rồi. Không biết là liệu các bạn có bất kỳ một thắc mắc hay câu hỏi nào, hay là các bạn có góp ý gì không, thì anh em cứ thoải mái bình luận phía bên dưới để chúng ta cùng thảo luận cách chơi tựa game này với nhau nha. Và cảm ơn anh em đã theo dõi hết video. Các bạn nhớ ấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất về tựa game Khô Dragon. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.